Đây, rất là thích ăn mì với bột nha. Nó vừa chín chút xíu gì đó. Trời ơi. Nước miếng quá trời nước miếng rồi. Ngon quá. Ôi lâu lắm rồi mới được ăn cái mì dốt bột này, nó ngon quá à. Ôi. Ăn tới đâu nước miếng túa ra tới đó. Cái miếng mì nó thấm đậm. Đã đợi ông nội ơi. Xin lỗi nha. Chưa không có nổi. Đã quá trời. Sướng.